Chào các bạn. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn thay một cái con chế cái con NE555 này nè, cái lỗ chân cắm mà vào cái lỗ chân dán. Thay vì thường thì mình cũng hay bị trường hợp khi mà thao tác trên cái con chân dán này đó, mà mình còn để nguồn đó thì nó dễ bị chết, hay là mình do sơ suất gì đó nó hay bị chết con này. Nhưng mà đâu có thể nào có sẵn để mà thay vô đâu, nên là thường là mình hay chế cái con chân cắm này vô con chân dán. Rồi cái cách chế này thì như thế nào? Thì cái data của nó, data sơ đồ mạch của nó đó thì nó cũng y như nhau thôi. Các bạn để ý coi cái nút gùi nằm chỗ nào. Rồi ví dụ như cái này mình đã lấy ra sẵn rồi ha, mình bỏ ra nè. Bây giờ các bạn để ý cái chốt viết này ha, chốt viết chỗ này nè. Thì ngồi mình sẽ xoay theo hướng này, mà đặc biệt cái này nè, cái này nó đâu có gần chân đúng không? Cách xa, rất là xa luôn. Bây giờ mình sẽ hàng một bên, gom chân lại hàng một bên nha. Rồi giờ mình sẽ hàng theo hướng nào có lợi nhất cho mình. Mình vẽ hướng này đi. Rồi trước tiên vẽ cho ngay ra. Đó, mình sẽ gom cái chân nó lại. Mình canh cho coi nó vừa rũ chân chưa. Chúng ta sẽ cắt bằng đó. Rồi chân gì lại giờ các bạn. Bây giờ chúng ta tiến hành hàng. Tiếp sát cho các bạn coi nha. Chưa này đâu.
chọt nè. Này các bạn, này dính một bên chân nó rồi ha. Rồi còn bên chân còn lại chúng ta bẻ xuống. Bẻ xuống chúng ta cho dựng đứng vậy luôn. Rồi, chúng ta cần dây đồng. Đây dây đồng. Tước cộng dây điện ra. Cứng hơn đó, muốn cho cái con xe nó chắc chắn hơn, chúng ta lấy cái loại dây đồng cứng nè, loại dây đồng cứng nè. Thì đưa vô nó sẽ chắc chắn là nó cứng hơn.
Hệ thống hoàn thành. Rồi giờ chúng ta test thử nha. Con tụ này nãy mình tháo ra cho dễ lắp con IC đó vô các bạn. Giờ chúng ta test thử. Ok ha. Còn một cái nữa các bạn, cái mạch này là cũng bị cháy con IC, cháy con IC chân dán này các bạn. IC chân dán rất dễ cháy. Đây. Này mình cũng vừa chế vô xong. Mạch này là mạch tạo độ trễ. Đó, khi mà bị cháy mà các bạn tím con kiếm không có linh kiện đó, thì các bạn có thể chế như thế này. Ok. Rồi chia sẻ mình tới đây. Mời các bạn đã xem nha. Lần sau mình sẽ chia sẻ những cái gì mình hiểu biết, mình sẽ chia sẻ các bạn. Mời các bạn đã xem.